Chào tất cả nhé. Hôm nay mình sẽ đi săn ong. Mình đi có một mình thôi. Bây giờ thì cũng mới đầu mùa nên mình muốn đi để xem ong năm nay nó có triển vọng gì không. Là cái nghề tìm ong này nó cũng là một sở thích và cũng là cái gần như là cái thu nhập chính của mình. Nên là hàng năm thì vào đầu năm vào mùa xuân này thì mình cũng đều đi tìm để đến khi nào nó có tích trữ được nhiều mật vào khoảng giữa tháng 3 âm lịch thì lúc đó là mới tiến hành khai thác. Bây giờ mới là giữa tháng 2 âm lịch nên là thấy thì cũng sẽ để đó. Ok, bây giờ là mọi người cùng theo chân mình xem là hôm nay mình có tìm thấy gì không. Trời mưa mất rồi. Tiếng ong kêu khắp nơi. Mùa hoa lở, tiếng ong kêu khắp nơi. Một con suối cạn. Mình nghe thấy có tiếng ong đi làm về tổ này. Loại ong nằm trong lỗ đá.
Nếu không làm này nó chỉ cách đây khoảng chục mét thôi. Mùa này là mùa hoa nở, mùa xuân, nên là ong nó đi làm rất là đông. Mà chúng đi làm thì tạo ra tiếng động, tiếng chúng vỗ cánh nó rất là ồn ào. Và nếu như mà trời yên tĩnh thì có thể nghe thấy chúng ở khoảng cách 10-15 mét và thậm chí 20-30 mét vẫn có thể nghe thấy. Dày dợ chằng chịt. Mình đã nghe thấy tiếng của chúng rất là gần rồi. À kìa, kìa kìa, chui ra chui vào cái lỗ đá kìa. Ấy, xin hoa đá kìa. Chúng vừa đốt vào đây. Ong mùa này rất là dữ. Mùa này chúng đang phát triển con non này là rất là dữ. Đấy, thầy đốt đây, đây. Đấy, đổ chúng đi. Đốt thì trên đầu này, không đốt mình. Mình định đến xem là có thể khai thác được gì không. Mà đây là một cái lỗ cũ của ai đó trước kia người ta khai thác. Và cái tổ này thì chắc là cũng mới thôi. Mà bây giờ thì thời điểm này là đầu mùa nên là chắc là cũng chả có mật. Chúng đang giữ quân ong non nên là chúng rất là hung dữ. Đến chưa kịp đến miệng tổ là đã ra nó đốt mình rồi. Đuổi đánh mình túi bụi vậy. Đây, vẫn còn đuổi này. Có lẽ là mình cứ để đây đến thời điểm mà có nhiều mật thì mình ra mình đến mình khai thác. Bây giờ không có lửa mà cố tình mà xem thì có khi nó lại bỏ đi mất thì phí. Ok, bây giờ mình sẽ tiếp tục đi. Con suối này vẫn còn khá nhiều cá. Nước suối nó cạn nên là cá nó dồn hết về chỗ này.
rất là nhiều cỏ. Nốt ong nốt sưng mất. Đầu mùa ong năm nay mưa khá là nhiều. Là ong bây giờ là vẫn chưa có mật. Bây giờ thì đi tìm có thấy thì cũng để đó, chắc là chờ thời tiết nó tốt hơn nên nó sẽ có nắng trong vòng nửa tháng đến 20 ngày nữa thì lúc đó mới có thể khai thác được. Rất nhiều chim nghỉm bịp. Rừng khá là rậm, toàn cọ với dây mây. Rất là rậm rạp, không có đường nào mà đi.
Chỗ đây mình lại thấy một tổ ong nữa nha mọi người. Đây, đây, đây. Đấy, đi rất là đông luôn. Nó chui ở trong cái gốc cây kìa. Đấy, đấy, đi làm rất là đông rồi. Để mình đi vào xem không có già không. Đây, chui vào đây, cái lỗ cây kia. Đấy, đi làm rất là đông luôn, kêu ầm ầm. Tránh cái miệng tổ của chúng ra không nào, chúng sẽ ra chúng đốt mà. Không có lửa đây, nhưng mà sao mà không chế được chúng đi làm. Chúng đốt luôn. Đuổi kinh quá. Ôi, dữ thật đấy mọi người, kinh khủng, kinh quá, dữ thật. Rồi, khi mà chúng đẻ ong lon ấy, chúng rất là dữ luôn, kinh khủng. Mình không có lửa đâm ra nào. Rồi để mình quay lại xem nào.
Mùa này là ong nó xây dựng bánh tổ và phát triển đàn ong mới. Thế nên là chúng rất là hung dữ và chúng đi làm rất là đông. Nếu mà cứ ong ở đây thì nói chung là khá là hiếm, nhưng mà nếu như mùa này mà đi tìm thì nó cũng rất là dễ. Cái thứ nhất là trời bây giờ nó cũng chưa phải là nóng lắm, chưa phải là mùa côn trùng phát triển, nên là đi vào rừng nó chỉ có tiếng ong bay thôi. Nên là mình cứ chú ý thì sẽ phát hiện được ra chúng rất là dễ. Như tổ vừa lâu rồi là đi cách khoảng chục mét mình đã nghe tiếng rồi. Thực ra để tìm ong thì nó có nhiều cách, nhưng mà mùa này cách đó là cách đơn giản và cũng là hiệu quả nhất. Mình cứ đi vào rừng, vào chỗ nào mà nghe thấy tiếng ong kêu nhiều mà không phải là ong lấy hoa thì là chắc chắn thì là sẽ là ong ở tổ. Chỉ nằm một trong hai trường hợp đó. Và mùa này nếu như mà vào thời điểm này nếu như có thấy thì cũng chỉ để đó thôi. Sau khoảng nửa tháng hoặc 20 ngày nữa thì lúc đó là ong nó đã phát triển được một số lượng khá về quân số. Bởi vì sau mùa đông là chúng không phát triển được, thậm chí nhiều tổ gần như là bị tuyệt diệt. Nên là cái khả năng mà tích mật thì nó rất là kém, bởi vì nó cũng khả năng tích mật nó phụ thuộc vào hoa, phụ thuộc vào số lượng quân. Đông người thì mới làm được ra nhiều của cải được. Nhưng mà mùa đông thì nó lạnh, của côn trùng phát triển rất là kém, nên là phải chờ đấy chúng phát triển một số lượng quân đảm bảo rồi lúc đó thì chúng mới tiến hành tích mật. Vào thời điểm đó thì khi mà đi khai thác thì nó sẽ hiệu quả hơn nhiều, sẽ gấp 4 gấp 5 lần luôn. Thế nhưng mà cũng có cái mạo hiểm là nhiều người ta không suy nghĩ vậy, mà người ta cứ thấy là người ta lúc nào là người ta khai thác lúc đấy, bất kể là có được hay không. Nhưng mà đối với những cái người mà làm nghề làm thợ chuyên nghiệp như mình thì không nên làm như vậy. Thứ nhất là để đảm bảo cái nguồn thu nhập mà lâu dài và ổn định cho mình thì phải nghĩ một cái cách nào đó để đảm bảo vừa khai thác vừa để cho đàn ong nó phát triển được, chứ không nên tận diệt tận thu như vậy, nó cũng không mang lại cái lợi ích gì. Bây giờ thì mình sẽ tiếp tục đi. Có lẽ là cần thiết là phải làm tìm một cái nơi trú ẩn để một vài ngày tới cho cái vụ ong tới này mình sẽ tới khu vực này để nghỉ lại một vài ngày, có thể trong vòng 1 tuần, để đi tìm và khai thác ong mật. Chỗ này có rất nhiều ong khoái đang ăn hoa mắc ca, kêu ầm ĩ ở trong tán cây. Chúng bay ở trong chỗ tối thì rất là khó nhìn luôn. Đấy, thỉnh thoảng có con bay ra ngoài. Mình sẽ theo dõi xem là chúng bay đi đâu. Mình sẽ dùng ống nhòm để thôi. Sau một hồi xem xét thì mình đã phát hiện được ra chúng bay về hướng nào rồi.
Đấy, là mình đã dùng ống nhòm soi đến tận cây rồi, tận cái ngọn cây ấy. Đấy là phía thẳng phía trước mặt này. Hay mình sẽ zoom lại ở trong một cái cây gọi là cây rêu da, nó từ trong đấy nó bắn ra đi làm rất là đông luôn. Đấy, ở giữa màn hình ấy, cái chỗ mũi tên ấy, chính xác là nó ở đấy. Tuy nhiên là hiện tại thì mình cũng không dám đến tận nơi để mà chụp hoặc quay video gì cả, bởi vì giống ong này nó nếu như nó thấy sự xuất hiện của mình ấy, tất cả những cái mùi của con người ấy, thì nếu chúng phát hiện ra là chúng sẽ bỏ cái địa điểm đấy để đi một chỗ khác luôn, nên là mình cũng không có dám đến, rồi cứ để chúng làm ở đó, rồi sau đến thời điểm nào mà có thể khai thác được thì sẽ lên, và lúc đó thì sẽ quay trực tiếp cho mọi người xem. Đấy là cái cây này, mình đã cho cái flycam bay xung quanh nhưng mà cũng không thể nhìn thấy rõ ràng, bởi vì chúng nằm ở trong gốc cây cả, lá cây nó che hết rồi. Thời tiết khá là oi bức, không nắng nhưng mà khá là oi. Mình lên đây trèo lên cái chỗ này để thăm một cái đống ong cũ. Mình vẫn nay nhưng mà không có tổ nào nó về. Đây, quang cảnh xung quanh này. Hôm nay lên là nếu như mà cái chỗ này nó có ong về thì cũng chỉ có để lại thôi, chứ cũng không, lúc này nó cũng không có khai thác được gì. Có lẽ là bây giờ mình cũng sẽ về, thì sau này khoảng 15 hoặc 20 ngày nữa là mình sẽ tiến hành khai thác 2 cái tổ buổi sáng mình đã thấy. Mọi người cùng ngóng chờ xem mình khai thác được nhiều không nhé.